cáp USB AM BN dùng cho DAC. Để cắm nó vào đây. Một đầu là cắm vào máy tính, đầu còn lại sẽ cắm vào máy tính. Đây là cái dụng cụ để đo. Dụng cụ này là những ai mà làm là nên có. Đây là cắm vào đầu một đầu USB BF, còn đây là một đầu USB AF. Bật chế độ test này. Đây là G này, mình cắm dưới này, mình dẫn một chút xuống dưới này. G này, đây là cái vỏ sắt lớp lưới, tức là lớp tiếp địa. Đây là tín hiệu 1 2 3 4, đây là 4 dây USB. Muốn chế độ tự test thì nó sẽ nằm ở đây. Ta có thể gạt lên, đây là chế độ tự auto 1 2 3 4. Đây là chế độ test bằng tay 1 2 3 4. Đây là GND. Cái này có thể test được rất là nhiều cổng mạng RJ9, RJ11 đều có thể sử dụng được. TX, RX